bằng ơn sinh dường nghĩa cụ lao, lấy lượng nào đông. Con nhớ ngày hôm nay là ngày kỷ niệm của phụ thân, dẫn đường cách bước không thiện về quê xa rừng. Còn thương cây nhớ cội thì người lỵ hương thất thổ, vẫn ô tư thương nhớ một phương trời. Tôi biết sớm làng tôi đã bao phen gặp đưa đổi sao dời, tôi ra đi với tấm lòng trong và tâm hồn mình chưa vướng bụi phù qua. 20 năm các buổi đường xa, ai là ai quen ai canh tướng không hầu, ai im điềm trong niềm gấm trắng bóng. Mình vẫn lạnh lùng với cầu xưa từ khỏi bé phụ mẫu tại đường bất khả chiến chung. Mãi đời con như chiếc lá mùa thu đang phiêu bạc giữa bốn bề bão tố. Rồi năm khi gũ áo phong xuống trong gánh cả, để lặng nhìn xe ngựa tội sầu dân cả lên thế. Con hình dung từng buổi xưa mờ, cha ra đình nóng con đò chờ con về tròn tối. Bao tháng năm để cha sầu binh, rồi đến ngày lìa xa thế gian, cha cố níu hơi để mong chờ con. Ơi nghĩa cụ lá còn bao đám chưa còn, ngày dỗ của cha con không được về quê, con xin tâm yên lòng trong tâm tiền con